Good morning, everyone. Chào quý vị. Today is our Medicine Master Buddha's Dharma Assembly. Ngày hôm nay chúng ta làm cái vía Phật Dược Sư. So thank you all for coming. Cảm quý vị tới tham dự. It's one of the quickly disappearing dharmas, Buddhist dharmas in the world. Đây là một trong những pháp mà đang biến mất từ từ. Typical the Dharma ending age. Cái thời mạt pháp nó như vậy. The bigger dharmas disappear. Những cái đại pháp nó biến mất. Because people don't understand them anymore. Tại vì chúng sanh không hiểu cái pháp này nữa. Why don't people understand it? Because they get no responses. Tại họ không được cảm ứng gì hết. The Buddhists are also very practical. They're not superstitious at all. Người Phật tử đúng thì ra họ rất là thực tế, không phải mê tín dị đoan đâu. If it works, we do it. If it doesn't work, why waste time? Nếu không có hiệu quả thì làm cái gì? Agree, disagree. So one quick announcement here. I heard that there's some special refuge ceremonies this afternoon because of this auspicious day. Nghe nói chiều nay có cái lễ quy đặc biệt. Right, Master Xianche? 4 o'clock. Okay. So very auspicious day for people to take refuge as well. Ai muốn tham dự quý vị ghi danh cho mấy thầy mấy cô biết. And also, let's see. I noticed on the wall there's a lot more Medicine Master plaques than yellow plaques with rebirth plaques. Ngày nay có vẻ là như mấy cái bài vị dược sư đến nhiều hơn bài vị vãng sanh. Why is that? Tại sao vậy? Usually in the past, it's usually rebirth, a lot more rebirth than Medicine Master. Trong quá khứ có nhiều cái vãng sanh hơn là dược sư. Maybe those old people died or something. Chắc mấy ông cụ chết rồi, right? So what? It's free, so. Yeah. So maybe it's a Medicine Buddha birthday. We don't know. But what I find interesting is that I was, for a while, I was in a Vietnamese temple, learning from Vietnamese masters. Thời gian đó thì qua bên chùa Việt Nam học Pháp Việt Nam. I went to the Chinese and the Taiwanese, qua mấy chùa Đại Hàn, mấy chùa Tàu, học Pháp của họ, to learn from them. And I noticed that the Vietnamese don't even have Medicine Master Buddha's Dharma really at all. Thì Việt Nam không có cái pháp dược sư. Okay. And very, very few Vietnamese temple practice this Medicine Master Buddha Dharma. Rất ít chùa Việt Nam mà có pháp dược sư. And the most Chinese temples have, except the Hinayana temples, ngoài trừ cái mấy chùa Tàu, ngoài trừ cái chùa Tiểu Thừa, thì họ không có pháp dược sư. Chứ còn mấy chùa Đại Thừa, all the Mahayana temples, Chinese temples have Medicine Master Dharma. Nó có nhiều pháp dược sư lắm. And actually it's real popular. Rất là thịnh hành. But to me it's more like they seem to be more like a tradition than really understand what this Dharma is about. Thì theo thầy thấy cái bên chùa Tàu đại khái theo cái truyền thống hơn, họ không có theo cái hiểu cái pháp này. Because the Chinese have a strong Mahayana tradition. Người Tàu nó có cái pháp Đại Thừa rất là truyền thống Đại Thừa rất là mạnh. And it's new here in this country. Cái pháp Đại Thừa nó mới ở xứ này. Master YongHua only transmitted primarily the Chan Dharma, Ngài Tiên Hóa, and the sutras. Ngài Tiên Hóa Ngài đem cái pháp Đại Thừa qua Mỹ này, Ngài truyền chính cái pháp thiền với là pháp
về giảng kinh. And he didn't have enough time to explain that much about the Pure Land Dharma. Ngài giảng rất ít về cái pháp vãng sanh. And then even less is the Medicine Master Buddha Dharma. Ít hơn nữa là cái pháp dược sư này. So when we first started about 15 years ago, thì chúng ta khi mà thầy bắt đầu dạy 15 năm trước, thì I used to refer my students who had the Medicine Master Buddha's needs to my master's temples, Chinese temples. Lúc trước á, thầy khi một học trò thầy có vấn đề đó, họ tới hỏi thầy giới thiệu họ qua chùa bên chùa Vạn Phật, cái chùa Ngài Tiến Hóa đó. Because I figured that they have a much stronger tradition from my Chinese master than I could help. Rồi thầy mới giới thiệu qua bên kia, tại vì thầy nghĩ là anh có cái truyền thống họ mạnh hơn, Ngài Tiến Hóa dạy họ rõ ràng hơn. But lo and behold, I found out that my students came back and said, no, I didn't get the help that you talked about at all. Rồi họ trở về, họ nói với thầy á, cái chùa Tàu Ngài Tiến Hóa đó, họ không có cái pháp dược sư, họ khác cái pháp mà thầy dạy. It's different from the Medicine Master Buddha Dharma I explained to them. So even the Chinese don't understand the Medicine Master Buddhas anymore. Ngay bây giờ người Tàu cũng còn hiểu cái pháp dược sư luôn nè. And that's why I hope that we can somehow revive it. Thầy hy vọng là trong tương lai mình có thể hưng thịnh lại cái pháp này ở xứ Mỹ này, so that this important Mahayana Dharma does not get lost. Tại cái pháp này nó quan trọng quá, không thể nào nó thất truyền được. Maybe it's easier in the future if those of you who have responses can come up and tell us and share your experiences. Thì maybe có thể trong tương lai, hy vọng những cái người mà có cảm ứng này yêu cầu quý vị nhớ khi mà tới when there's an assembly here, come up and share your experience with us. Hy vọng quý vị lên chia sẻ cái kinh nghiệm của quý vị. As a matter of fact, today, anyone want to share it at all? Ngày có ai muốn nói gì không? When we talk about one yin, people say, I have one yin experiences. Mỗi lần viết Quán Thế Âm Bồ Tát, nhiều người muốn chia sẻ kinh nghiệm họ với sở. When it comes to Medicine Master Buddha, everyone is so quiet. Dược sư Phật thì không ai nói hết. Anyone? Master Chinche, he raised his hand. Oh, I'm desperate. No one? See? I rest my case. No responses whatsoever. Không có cảm ứng gì hết. One of the first vows of Medicine Master Buddha actually is relevant to you. Một cái đại nguyện Ngài Dược Sư Phật nó có liên quan tới quý vị. Some Korean translation. You have a new customer in the back. It's okay. Let her roam around. It's the reason that we prefer that your children play in the Buddha hall and make a lot of noise and mess in the Buddha hall. Lý do mà chúng tôi thích là con cháu quý vị nó chơi trong cái Phật điện vậy, nó ồn ào, nó phá phách ở Phật điện này. It's better for them to play outside. Còn tốt hơn nó chơi ở ngoài, because by being the Buddha hall, they get the same exact benefits as you, the same blessings as you. Tại vì mặc dù nó chơi trong Phật điện mình, nhưng để nó vì nó ở đây, tại nó cái phước nó cũng giống như phước chúng mình. So it's a very nice gift you give to your own children. Thành ra như vậy đối tụi nó rất là tốt. Okay. Where was I? We have some guests on the platform. That's why. The first vow is that that's relevant to many of you, and I see it in here. Cái đại nguyện đầu tiên mà thầy thấy ở đây nó có hiệu quả
Seems like he says the first two vows says basically my body is going to be beautiful, and so will be yours. So will yours. Nói là một hai đạo nguyện đầu tiên ngài Dược Sư Phật nói là khi mà tôi thành Phật rồi, cái thân tôi nó đẹp dễ sợ, nó phát quang. My body will be very adorned, 32 hallmarks and 80 the different hallmarks of a Buddha, of a great man, and it emits light that shines throughout the universe, phát quang, and so for us, since we're not a Buddha yet, that means that we also are very nice looking as well. Doesn't matter. Khi quý vị trước khi mình thành Phật á, thì có những cái 32 hảo tướng, thì trước khi thành Phật thì mình cái nét mình rất là đẹp. You know that? People who have blessings, they look very nice. Mấy cái người có phước đó, có cái nét đẹp của họ. Not interested. Okay. Third vow. Nguyện thứ ba. Who remember what the third vow is? Có ai biết nguyện thứ ba ngài Dược Sư Phật là gì không? He says that if you have Medicine Master Buddha blessings, nếu quý vị có cái phước Dược Sư Phật, thì quý vị sẽ đầy đủ tất cả những nhu cầu quý vị có. You never need of anything that you want. Những cái gì quý vị muốn mà cần đó, nó đều có hết. Whatever you need, you have plenty of it, and you never lacking in anything at all. Cái gì quý vị muốn đều có, và cái gì mà quý vị không có thiếu thốn gì hết. Okay? It's interesting that Medicine Master Buddha is so compassionate. He says that he sees that the suffering comes from lacking fulfillment of your needs and your desires. Ngài Dược Sư Phật rất là từ bi. Ngài thấy rằng cái khổ chúng ta ở cái quả ta bà này là tại vì không phải mình bất cứ cái vị trường hợp nào đi nữa, giàu nghèo gì đều, nhưng đều khi mà cái vị mà không đủ, không có toại nguyện, if you don't have what you wish, it's a lot of suffering for you. Okay, so rich people they fall short. I have my friends are very, very rich, and I see and I talk to them occasionally, and they complain all the time about their sufferings. Như bạn thầy giàu dễ sợ lắm. Mỗi lần nói chuyện đó, cứ than là khổ dễ sợ. Complain about his wife, about his children. Hoặc là than về vợ, than về con cái. You know, and of course, poor people are always suffering. Người nghèo cũng khổ, người giàu cũng khổ. Rich people are also suffering, and they never have enough. Nó không bao giờ đủ hết. Okay. This particular Dharma, cái pháp này, cái pháp mà tiêu tai diên thọ. It's quelling disasters and lengthening life. Okay, quelling disasters meaning that the disasters are the things that are very damaging to you, that causes a lot of problems for you, that come unexpected. Cái tai họa là cái nó rất là tai hại cho quý vị, nó tạo sự mất mát rất là lớn lao cho quý vị, mà nó tới một cách bất ngờ. Okay. Just a couple of months ago, mới có 2 tháng vừa qua, we have a young boy who drowned in his uncle's swimming pool. Mới 2 tháng vừa qua có một em bé 6-7 tuổi từ Việt Nam qua thăm đây mà bị chết đuối trong cái hồ tắm, hồ bơi của ông chú.
Okay, the man says, I investigated and researched the feng shui and all the designs, Asian wisdom on designing the swimming pool. And he's very proud of it. He spent a lot of money building a swimming pool to have his nephew drown in it. Ông cầu đó nghiên cứu sách vở, pháp khổng minh, pháp gì đó, phong thủy, rồi it's okay, it's just a few years in hell, so it's not a big deal. You break it. It's okay. And you stick it in there, you're going to burn your fingers. But then you learn. Okay? And it's so sad because it didn't have to happen, because these disasters are part of what the medicine Master Buddha says, the hững sự, the accidental deaths. Những cái tai họa đó là gọi là pháp Dược sư gọi là hoạnh tử, là chết bất đắc kỳ tử. Okay, whether it's airplane crash, máy bay rớt, or train derailment, hoặc là đường ray xe lửa nó bị trật ra, and all kinds of accidental death. Tất cả những cái loài mà hoạnh tử. And I heard so many stories of people who were saved from these accidental deaths. Thì nghe biết bao nhiêu chuyện về những người mà tu pháp Dược sư, because they practice the medicine Master Buddha every day. Họ tu cái pháp Dược sư mỗi ngày. There's a lady here who practiced the medicine Master Buddha repentance every day at home. Có cái bà kia, bà tu cái pháp Dược sư sám mỗi ngày ở nhà. And one day her car went off the cliff. Một ngày kia cái xe bà bị tai nạn, bà lái xe tung ra khỏi cái đèo. So as the car is falling down, he said, "This is it." Bà nói lúc mà xe nó rớt xuống, nổi trong tức tốc, in a flash, he saw her life passing in front of her. So thấy được cuộc đời của mình. How beautiful life is. Cuộc sống mình nó có ý nghĩa dễ sợ lắm. And now it's about to end. Nó sắp hết rồi. And then as the car was crashing into the ground, khi mà chiếc xe nó rớt, nó bắt đầu nó đụng vào cái đất á, and she saw herself, her body, okay, leaving the car. And bà thấy trước khi chết, bà thấy cái thân bà nó thoát ra ngoài, nó rớt ngoài cái xe, nó bay ra ngoài chiếc xe, and the car crashed and the body came back. And bà thấy cái thân mình nó bay ra ngoài, xong khi chiếc xe nó nát rồi thì cái thân bà nó nhập vào trong xe. So she's unscathed. Okay. Và hoàn toàn không bị gì hết. So there are a lot of stories or responses like this. Nó có nhiều cái cảm ứng như vậy lắm. So why is that we in Mahayana have One Yin Bodhisattva Dharma and then this medicine Master Buddha Dharma? Tại sao bên Đại thừa chúng ta lại có pháp Quán Thế Âm Bồ Tát, lại có pháp Dược sư làm cái gì? It seems like everyone knows about One Yin Dharma. Ai cũng biết Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát hết. You know? And then so few people know about medicine Master Buddha Dharma. Là ít người lại biết về cái pháp Dược sư này. Okay. It's the way we are. Tại chúng ta như vậy đó. We don't think we too marry in our own ways to enjoy ourselves and don't worry about the future. So when we're in trouble, we ask from One Yin Bodhisattva because that's her specialty. Chúng ta sống ở đây cái cõi Ta Bà này ấy, là cứ ham vui, đi theo đuổi cái đam mê của mình. Chứ khi nào mà gặp lâm nạn là mới nghĩ tới Ngài Quán Thế Bồ Tát. Tại cái đó cái nghề Quán Thế Bồ Tát là chuyên môn tới cứu nạn quý vị. She comes to rescue you when you ask for her help. Quán Thế Bồ Tát chuyên môn tới cứu quý vị khi quý vị lâm nạn. Okay.
And that's why you have so many people who are got in trouble and they got that kind of responses. Thì bởi vậy mà Quán Thế Bồ Tát nổi tiếng hơn là tại vì rất nhiều người lâm nạn được cái cảm ứng như vậy là nó kể nhau. Whereas Medicine Master Buddha Dharma ngược lại cái pháp Dược Sư Phật này đó, they prevent these disasters, these troubles. That's why they don't even happen to you. Ngược lại cái pháp Dược Sư là nó xóa tất cả cái pháp Dược Sư, phước Dược Sư nó xóa tất cả những cái tai nạn đó, là nó không thể nào xảy ra quý vị. They don't even happen to you. You don't even know about them. Không biết luôn nữa. So that's why it's so successful that no one knows about it. Thành công đến độ không ai biết là cái pháp Dược Sư đã cần thiết đến độ đó. Okay? And notably, the one thing that Medicine Master does, very well known, is it lengthens your life. Cái pháp Dược Sư nó kéo dài cái mạng sống quý vị, because it excels at dealing with sicknesses. Tại nó chuyên môn chữa những cái bệnh. There's no disease in this world where it cannot cure. Không có cái bệnh nào mà trên thế gian mà nó không có chữa được hết đó. Okay. So lively now. We were circumambulating, she said, and now all of a sudden she perks up. It cures illnesses. Cái pháp này nó chữa tất cả nhất là bệnh. So in our own experience at the temple, cái kinh nghiệm ở chùa mình là vậy. People don't come to us until the doctors and the nurses give up. Chỉ chúng ta là đại đa số người ta, khi mà bác sĩ mà dược sư gì đó, dược sĩ mà không đã bỏ đã chịu thua rồi thì họ mới tới chùa. And then they pray the Medicine Master Buddha, tới cầu dược sư Phật, and they get responses, rồi họ được cái cảm ứng. It's okay, don't worry about it. Thank you. Okay. Anyway, anyone would like to have anything to say? Có ai muốn nói gì không? I hope that, yes, go ahead. Orange. Green. Okay, let's try black. See? No wonder no one knows about Medicine Master Buddha Dharma. The phones don't work anymore. I think it's working. Hello? Okay. Since no one's talking about Dharma Master, Medicine Master Buddha. So I'd like to share a story. Muốn chia sẻ một câu chuyện của quý vị. So it's a short story, and it's not really significant story, but in a way for us, for our family, we have a dog. And he had a infection on his leg, and he's about 10 years old. Có con chó 10 tuổi mà nó bị nhiễm, bị infection.
ở nơi cái chân á. So we took him to a vet, and the area was getting worse. So the vet prescribed an antibiotic. Anh đem tới bác sĩ chó, thì bác sĩ cho thuốc trụ sinh. So we gave him antibiotics, and then they shaved the all area, and they disinfect the area also. And after about 2 weeks, it was a little bit getting better, but the whole problem came back within 3 weeks. Thì chữa 2 tuần sau nó bớt một tí, rồi 3 tuần sau nó lại tái phát. So I knew that this was more significant problem. So I took him back to the vet, and the vet suggested to have a surgery. Biết rằng vấn đề nặng, bệnh nặng, thành ra đem về bác sĩ chó, thì bác sĩ chó nói là về phải mổ. So I understand that he's not a young boy. He's kind of old age for a dog. 10 years, that's how many years of human years is that? 70. Oh, that's old. Oh my God. No, not that old, but old enough that surgery is not a best way to really resolve the problem. So I asked them if they could prevent to have a surgery, and then the vet says they don't think there is any other way to really resolve the problem. Hỏi thì phải cần nhất định phải mổ. So I told her that let's not make a decision. Give me about a month. I'll be back. Này, để cho tôi suy nghĩ 1 tháng, tôi trở lại. And then she prescribed some similar antibiotics again. Cho thuốc trụ sinh tiếp. And then I came home and I recited medicine master's mantra at least an hour every day and rubbed the area that there was a problem. With your own hands? Yes. Don't do this at home. Cô mỗi ngày cô về cô tụng cái dược sư chú 1 tiếng 1 ngày, xong rồi cầm cái tay mà thoa lên cái chỗ mà bị mủ đó. Cửa. But rigorously I recited medicine master's mantra. When was this? How long ago? It was last winter. Năm ngoái, tụng mỗi ngày tụng 1 tiếng đồng hồ. Yeah. So sometimes more than an hour, I just continuously rub the area and then recite the mantras. And was the dog in pain when you rubbed the area? No, but I could feel that the area is swollen, and then the skin is really hardened. So it was pretty big as about palm size. And then the skins around that area was really hard. And did you do anything to your hand? Did anything happen to your hand? No, I don't think so. Did you wash it afterwards? Just the details are very important to me. People are going to ask me and I repeat the same story. Thầy hỏi mà nó to cả bằng tay, thì lúc mà cô mà xoa cái tay như vậy, xoa xong có rửa tay không, hay là có tẩm vi trùng như không? Cô nói thầy hỏi cho rõ, nhưng người ta hỏi thầy không biết sao trả lời. No, actually, it's not really open one, because what they did was they sutured. When they drained this pus, they drained the pus and then they sewed the area. So it's scabbing. It's not even scabbing, but because at this point the area was still swollen and then very hard. I see. So there's no fresh skin is really growing. You could see that there's an infection going on underneath. Oh, interesting. Okay. So I recited like that for over a month, and then I could see that infection is going down. I could see the skin is getting softer. Just from rubbing? No, the key thing was the mantra. I recited medicine master mantra. Tháng sau cái da nó mềm lại và nó cái sưng nó bớt sưng, nó xẹp xuống.
And then problem went away, and then we never had to go back to the vet. After 1 month reciting the mantra, Yes. 1 tháng tụng dược sư thần chú mà cái con chó bệnh nó biến mất. Okay. Wow, impressive. So the moral of the story that is that if it works for her dog, it should work for us as well. Cái kết luận là nếu như mà có hiệu quả cho con chó của cô này, chắc chắn có hiệu quả cho con chó của mình. Okay, very nice. So it's not just the reason I asked when, because it matters how you recite and who you recite. That's why. If you were to recite it now, you should be able to have quicker results, okay, than last year. Thầy nói là tụng cái thần chú này là phải coi theo ai tụng với là nó có cái hiệu quả nó khác nhau. Thầy nói cô này bây giờ trình độ cô lên rồi, thành ra nếu mà năm nay mà cô tụng thì bây giờ năm nay tụng thì chắc chắn kết quả nó tới lẹ hơn và nó tốt hơn nữa. Okay. Anyway, that's all I have for you today. Let's take a 10-minute break and come back and do the lunch offering. Mình ngừng lại ở đây, nghỉ 10 phút, xong trở lại cúng ngọt. Good job with the dog. Yeah. It seems to work with dogs, actually. I have another disciple who decided for the dog as well. And then it worked, and then he kept on reciting. It's an old dog, and eventually the dog died. Couldn't stop in the end. Actually, recently there's someone who's supposed to die, and they fought and extended their lives a little bit. Otherwise, but anyway, okay, thank you. Prepare the censer.